Có cây buồn sai lắm, đây chỉ to như cái mâm luôn. Chọn này quả chỗ đẹp đi. Dành nữa, mới cái gì? Từ từ nhá. Đâu tháng 7 là chết rồi, bỏ nó có qua đây là nó bảo mua vòng vàng gì đi. Hôm nay kiểu ơi bị sớm ấy chả. Vâng vâng, cháu không bán nhiều đâu. Để cho nó quay cái. Lần lượt từng người mua. À đây còn đây. Từ từ. Cứ thả. Để cho cháu nó quay phim. Đúng rồi. Cả chợ đấy chắc mua mỗi người một cái hình là nhắc này, nó không cháu này. 10 đây là quay này. Từ từ đấy nhá. Đến. Lần lượt. Đây, dạ cho nha. Bán hàng đây. Để 2 cân chưa? Được rồi. Chưa. Mai là cũng dọn chỗ được ngồi chứ đâu. Các bà ơi thôi. Bà cứ bỏ xuống đi, cháu không bán nhiều thế đâu. Có con ở trong sọt mà bà. Cho từ cái túi đây đây. Không có hoa bồng lại tranh nhau mua. Làm sao mà được 2 lần? Cho bà giặt. Ui gì em ơi? Bao tiền cân cà chua đấy bà? 10.000. Đấy bà ơi, lấy bà 5.000 đây này, hơn 1 cân đấy. Rồi bán về cho bà đấy. Sách bà ta ra đấy. Bé đây. Từ mày sách của con ra đánh cho. Thế, nhầm đi mua giá. Bao nhiêu 1 cân đấy? 6 hết nhỉ? Kia thôi. 6 phần hết rồi. Nhà đây ra đây, nhà nơi để nó đổ ra nào. Rau kia, nước mày loay hoay quá. Rau kia. Má ở đâu? Đây mình Với nhau nhỉ? Còn cô bên kia này. Dạ. Chỉ lấy 2 cân thôi sao ăn gì lắm. Lấy 2 cân này. Vâng, cho em chị. Thiếu ở đây đây nhé. Vâng. Cho em chị em về đi ta. Đưa hẳn xếp tiền ra. Thấy không? Cái túi đi cháu ơi. Mày cũng lấy được mà. Không hết sạch rồi. Lấy mà không sao. Đưa vô để cho cô kia. 5.000 thôi. 5.000 trả đấy còn thích nhau rồi cả. Bây giờ chị lấy quần áo rồi. Cũng quay. Quay ra xanh. Về quay nhà cô vườn bưởi này, cao này. Nhưng mà chưa xuống thì cô về nhà cô mới cho quay. Chiều sáng là không có ở nhà. Tầm giờ trưa không. Tầm 11 giờ. Cái người dân mà chú đấy chú gì? Ra quay kìa. Cái đó là đến nha. Có luôn nhà đi. Sao phải bao tiền này trả lại gì? Sao quay nó thế mà nó? Có lơ nhưng mà sao còn sao còn rất là ổi ra bán nào ấy? Ổi là bán 22.000 nhá. 22 à? To nhất. Bán 25 mấy cân? Mấy cân đấy thật là to. Tao hết rồi. Mày đã ngoài bán được không? Còn đẹp nắm lấy không? Lấy xe vào đây thì mày nó bị làm sao đấy. Túi của mày là của mày nữa. Không, nó không đổ ra đâu mà. Anh giận. Cái gì đấy chị Thảo? Đấy những cái quả này em vừa thấy bóc em. Đẹp xinh gái rất là gái. Mang về ăn rồi đó. Còn lại mang về ăn cái có 10.000. Có được 2 cân mà. Đấy. Mấy quả con nốt cho cô đi. Sao mang về ăn? 3 cân luôn đập cô. Trắng à, túi xanh này to.
nhớ chưa, giờ chưa này bà bán ngon, bà bán rồi bà chạy đây rồi. Thôi đi đi. Ngon. Được ngày chú ơi. Bảo lúc này chúng ta thư giáo xin đi.
Có say rồi à? Xả đi này, bạn nó ra ngoài chợ xả này lấy giấy cho thì mang này cái bánh kia trong đây mình phải người nhìn hai bố là ba con bố là sang lấy nốt. Đây nha, cái ra rồi nè. Có một cái chẵn của hai bác con qua về ăn nấu đâu ăn lại của vậy. Ăn ngon. Quay trực tiếp lên Quay đi. Để qua mua của bà ấy à? Cô hết phần này. Sao đặt vào cái dao chế cái bà kia cả. Không có như thế này. Ai bảo chúng mày nhặt tao kê chứ tao nói chúng mày nhặt được chúng mày cứ nhặt. Chơi hết của Hòa bây giờ. Năm mươi ơi. Nó bán 50.000. 50.000 một cân. Đâu hậu đấy tụi con đang hai mấy đâu phải đâu. Cái không khỏi chứ cái không khỏi. Bây giờ lên khép bà đi chừng. Bây giờ cái tiền liệu sẵn chút đoạn mà chừng. Con pin về nó. Thành phần chắc 15 lên. Rồi bà buồn đi nói chứ đây. Bà buồn cho nó đắt hàng lạnh rồi. Thôi bà ơi, cái bán ba thế thôi, mọi người mới ăn à. Nó lại còn thế không? Cho chị một cân. Gần mấy cân rồi. 15.000 đâu. Thì giá vào đây nha. Đấy. 2 cân cà chua đặt từng bát rảnh. Bà già đau khổ ngồi bếp sang ô bà ơi. Rồi. Đâu cho bà con bán nào. Đưa đây bà không nhặt bà đang bắt rau kia đưa đây rau đây này. Quý đây. Nhặt đây đang. Chào các bạn. Đấy cái quả xanh xanh mới để được. Chim tươi cá này. Đi nhá. Đi tí đâu. Đấy cả bán thành quá. Hòa đang mưa tây rồi. Quay tí nào. Con đi nhanh lên cho nó đắt hàng. Đây. Một cân cảm ơn quả. Quả ăn được nhờ. Đấy cái này. Nghỉ đấy. Cho bà 2 cân nào. Bình tĩnh hơn là. Con phải nhặt ra bao tiền bà trả bấy nhiêu tiền? Bà không chơi nó quay. Không để ra đây cho bà lấy cái quả sống ra. Bà để bỏ quả to ra, bỏ quả bé ra. Lấy quả bé ra, anh nhặt từ đâu? Đâu quả bé nó vào đây. Bán đây 5.000. Cho bà quả bé nữa bà. Ai mua cái lấy đi. Đầu mùa đấy to đi mà chưa được phân đây này. Cứ cầm lấy tự to đi. Lấy sao đây? 2 cân. Cháu ăn rau gì không? Ăn nổi không? Nổi ngọt. Con lấy tiền lẻ không? Không phải, cháu lấy tiền lẻ thôi. Đấy, từ đầu này. Ăn con mấy con. Thằng nào em nó nhiều con nó tha. Để con đi vào đây. Nó còn nhặt từng quả đó. Ta có mặt muối lấy không hẳn không nhặt đâu. Nó vôi nhặt. Thế 2 cân nhiều ạ? Không bỏ ra mà nào cái nào người lấy. Người lấy cà phê. Để nó làm chồng. Thôi chắc mình mua mình thử cái hàng tiến lại hả? Cho đồ của nó ăn xin thì chứ phải là nó chuẩn hơn tiền cái hàng này phải 4.000. Cái nào? 4.000 để
Cái răng cũng chỉ có 10.000, 3 gói tăm hút cũng chỉ có 10.000, 3 chiếc bà chả đến ăn cũng chỉ có 10.000, 3 chiếc lược cũng chỉ có 10.000. Đây này còn nhặt không cho tao hết. Ác thế mà thôi, người cho mình độc ác thế. Nó đau đầu. Này là cái gì bây giờ? Mẹ cái lá, đất lá. Mày à, thích cái gì đó nó trồng thì lấy cho nó thì tao á. Nó quay cái đẹp con, cái chắc con. Lấy vào rồi nó nó quay cái đẹp nó. Người khác nó không lấy nó đẹp cả. Không phải là có ta. Cháu bà nó dưỡng bà không. Cái ai cho con thôi. Con qua cho bà, mai mấy thằng này bà đã cân rồi phải không? Nó là cái nào? Bà còn bà mới đi. Kiểu mua máy thì phải để nó ba thứ con nói tay anh đi nha nó sơ con đó tay con đó cảm ơn các lúc đấy để nãy đó cái nó hai thằng thì tới ba chứ mới chưa ao đốt cái đó thế còn làm sao được bôi đồng được lấy đẹp lắm cái này là loại lấy được cái con này đồng nó hay đi dùng lấy cái